Việc hưởng chuyển tăng lương cơ sở lên 2,34 triệu đồng một tháng từ mùng 1 tháng 7 năm 2024. Tính đến hết năm 2023, Chính phủ đã dành khoảng 680.000 tỷ đồng để thực hiện chính sách tiền lương mới. Gần đây, trên các trang mạng xã hội lan truyền thông tin từ mùng 1 tháng 7 năm 2024, Chính phủ sẽ chưa thực hiện cải cách tiền lương mà tiếp tục tăng lương cơ sở lên 2,34 triệu đồng một tháng. Đây là thông tin không đúng sự thật bởi đến nay không có văn bản nào của cơ quan chức năng thể hiện vấn đề này. Bên cạnh đó, tại hội nghị giao ban đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ công tác tháng 5 năm 2024 và triển khai nhiệm vụ công tác tháng 6 năm 2024, mới đây, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Phạm Thị Thanh Trà đã giao vụ tiền lương khẩn trương hoàn thiện dự thảo tờ trình báo cáo Bộ Chính trị về các nội dung cải cách tiền lương, điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp ưu đãi người có công và trợ cấp xã hội theo tinh thần nghị quyết số 27/NQ/TTK. Đồng thời tập trung hoàn thiện dự thảo nghị định và văn bản hướng dẫn các nội dung cải cách tiền lương. Sau khi có ý kiến của Bộ Chính trị, tham mưu chuẩn bị các nội dung phục vụ họp báo về cải cách chính sách tiền lương và tổ chức các hội nghị góp ý kiến vào các dự thảo nghị định, thông tư hướng dẫn thực hiện chế độ tiền lương mới, bảo đảm đủ cơ sở pháp lý thực hiện chính sách tiền lương từ ngày 1 tháng 7 năm 2024. Theo nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2024 của Quốc hội, từ ngày 1 tháng 7 năm 2024, sẽ thực hiện cải cách tổng thể chính sách tiền lương, điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng, trợ cấp ưu đãi người có công và một số chính sách an sinh xã hội đang gắn với lương cơ sở. Báo cáo của Chính phủ tại kỳ họp thứ 7, Quốc hội khóa 15 cho biết, tính đến hết năm 2023, Chính phủ đã dành được khoảng 680.000 tỷ đồng để thực hiện chính sách tiền lương mới. Theo vụ tiền lương, Bộ Nội vụ, nội dung cải cách chính sách tiền lương tại nghị quyết số 27/NQ/TTK gồm 6 nội dung. Nội dung 1. Xây dựng hệ thống bảng lương mới theo vị trí việc làm, chức danh và chức vụ lãnh đạo để thay thế hệ thống bảng lương hiện hành gồm 5 bảng lương. Trong đó, một bảng lương chức vụ áp dụng đối với cán bộ, công chức, viên chức giữ chức vụ lãnh đạo, bầu cử và bổ nhiệm trong hệ thống chính trị, bao gồm cả đơn vị sự nghiệp công lập từ trung ương đến cấp xã. Một bảng lương chuyên môn, nghiệp vụ áp dụng đối với công chức, viên chức không giữ chức danh lãnh đạo. 3 bảng lương đối với lực lượng vũ trang, trong đó một bảng lương sĩ quan quân đội, sĩ quan, hạ sĩ quan nghiệp vụ công an theo chức vụ, chức danh và cấp bậc quân hàm hoặc cấp hàm. Một bảng lương quân nhân chuyên nghiệp, chuyên môn kỹ thuật công an và một bảng lương công nhân quốc phòng, công nhân công an. Nội dung 2. Sắp xếp lại các chế độ phụ cấp hiện hành bảo đảm cơ cấu tiền lương mới, gồm lương cơ bản chiếm khoảng 70% và các khoản phụ cấp chiếm khoảng 30% tổng quỹ lương. Nội dung 3. Bổ sung chế độ tiền thưởng bằng khoảng 10% tổng quỹ tiền lương của năm, không bao gồm phụ cấp. Nội dung 4. Hoàn thiện chế độ nâng bậc lương phù hợp với quy định của bảng lương mới. Nội dung 5. Nguồn kinh phí thực hiện chế độ tiền lương. Nội dung 6. Quản lý tiền lương và thu nhập, trong đó xác định rõ thẩm quyền, trách nhiệm của người đứng đầu trong việc thực hiện áp dụng tiền lương tăng lương, khoán quỹ lương. Người phụ nữ ở Hoài Đức bị lừa gần 6 tỷ đồng. Chị H, trú tại huyện Hoài Đức, Hà Nội nhận được cuộc gọi của một người tự xưng là cán bộ công an yêu cầu tải app dịch vụ công để làm định danh mức 2. Sau đó, đối tượng gửi cho chị đường link cài đặt phần mềm dịch vụ công giả mạo và chiếm đoạt tiền. Theo đại diện Công an thành phố Hà Nội, thời gian qua, xuất hiện các đối tượng giả danh cơ quan công an gọi điện cho người dân hướng dẫn cài đặt phần mềm dịch vụ công giả mạo rồi chiếm đoạt tài sản. Thủ đoạn của các đối tượng là giả danh cán bộ công an gọi điện cho người dân thông báo căn cước công dân bị lỗi hoặc phải cập nhật dữ liệu dân cư, mã định danh, rồi yêu cầu người dân đến cơ quan công an để làm việc. Các đối tượng sẽ thúc ép với lý do cần hoàn thiện các hồ sơ để yêu cầu người dân tải phần mềm dịch vụ công giả mạo theo đường dẫn của đối tượng cung cấp. Khi cài đặt phần mềm giả mạo này, các đối tượng sẽ chiếm quyền điều khiển điện thoại, thực hiện việc chuyển tiền từ thông tin tài khoản ngân hàng và các ứng dụng thanh toán được lưu trên điện thoại. Mới đây, Công an huyện Hoài Đức đang điều tra, xác minh một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn như trên. Theo đó, vào ngày 23 tháng 5 năm 2024, chị H, sinh năm 1984, trú tại Hoài Đức, Hà Nội, có nhận được cuộc gọi của một đối tượng tự xưng là cán bộ công an yêu cầu chị H tải app dịch vụ công để làm định danh mức 2. Sau đó, đối tượng gửi cho chị đường link cài đặt phần mềm dịch vụ công giả mạo. Khi cài đặt xong, chị H bị chiếm quyền sử dụng điện thoại và bị chiếm đoạt gần 6 tỷ đồng. Để phòng tránh lừa đảo, Công an thành phố Hà Nội đề nghị người dân cảnh giác trước thủ đoạn trên, tuyệt đối không cài đặt các phần mềm, ứng dụng theo yêu cầu của các đối tượng là gọi đến. Nếu cài đặt phần mềm giả mạo, có nguy cơ sẽ bị chiếm quyền điều khiển toàn bộ điện thoại. Các tin nhắn, cuộc gọi đến máy điện thoại của nạn nhân sẽ được ứng dụng kiểm soát nhằm chuyển về máy chủ do đối tượng quản lý, không hiển thị trên điện thoại của nạn nhân. Nguy hiểm hơn, các đối tượng chiếm quyền điều khiển điện thoại di động từ xa, sau đó truy cập vào tài khoản chuyển tiền của bị hại. Khi
Khi gặp các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo, người dân cần kịp thời trình báo cơ quan công an gần nhất. Cuộc sống mới của cặp vợ chồng U40 có 13 đứa con ở Sài Gòn. Hiện cặp vợ chồng có 13 đứa con đã có chỗ ở ổn định, đám trẻ con không phải chịu cảnh đói ăn như trước. Ở Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, có cặp vợ chồng đông con đến tận 13 đứa khiến dư luận không khỏi ngỡ ngàng. Họ có hoàn cảnh rất đáng thương, ăn không đủ no, ngủ không có giường. Vì thế, ai cũng mong gia đình sẽ được Mạnh Thường Quân giúp đỡ để đám trẻ bớt cực khổ, nheo nhóc. Chị Chi, sinh năm 1985, mẹ của 13 đứa trẻ cho biết hiện tại gia đình đã có chỗ ở ổn định. Đám trẻ con không phải chịu cảnh đói ăn như trước. Nhờ sự giúp đỡ của Mạnh Thường Quân cũng như các YouTuber nổi tiếng, vợ chồng tôi cùng 13 đứa nhỏ đã có chỗ ở ổn định, công việc để mưu sinh. Chị Chi chia sẻ trên kênh YouTube QC. Sau đó chị giới thiệu căn nhà cấp 4 do một Mạnh Thường Quân cho ở nhờ. Nó không to nhưng bên trong được chia thành phòng khách, phòng ngủ và cả bếp. Trong đó căn bếp có đầy đủ từ bếp gas, xoong nồi đến lò vi sóng, tủ lạnh, máy giặt. Đồ dùng trong căn bếp đều do một Mạnh Thường Quân tài trợ. Chị ấy nói rằng vợ chồng tôi sống khổ bao năm, nhọc nhằn vì con cái nên đầu tư cho chúng tôi để giải phóng sức lao động. Tôi chỉ dùng bếp gas thường xuyên vì ngày nào cũng nấu nướng. Từ ngày có căn bếp này, tụi nhỏ cũng thích vào bếp hơn. Chúng nó vào nhà mới có phòng bếp riêng, thích nấu gì cũng được, không sợ mùi bốc lên như hồi còn ở trọ. Tôi ngẫm lại phải cảm ơn cô chú Mạnh Thường Quân rất nhiều, đời này không biết làm sao để trả ơn cho hết, người phụ nữ đông con bộc bạch. Các phòng ngủ của gia đình chị Chi được trang bị tivi, giường nệm đầy đủ. Chị bảo trước kia ở trọ, các con cứ nằm xuống nền đất, xếp hàng dài rồi đắp chăn. Gia đình chị Chi còn được Mạnh Thường Quân hỗ trợ tặng 2 chiếc xe gắn máy làm phương tiện mưu sinh. Anh Công, chồng chị sẽ sử dụng một chiếc để đi giao hàng cho người ta, chiếc còn lại sẽ để ở nhà cho mấy bé lớn đủ tuổi chạy xe làm việc này việc kia đỡ đần cha mẹ. Từ ngày ổn định chỗ ở, chồng tôi và mấy đứa con lớn có công việc tốt, đủ để lo cho cả nhà. Tôi ở nhà chăm lo các con và cháu ngoại, con gái tôi đã hạ sinh một bé trai kháu khỉnh. Nhiều người thương nên cho bỉm cho sữa nên không phải lo lắng từng bữa ăn của cháu nữa, người phụ nữ nói. Anh Công cũng bộc bạch rằng luôn biết ơn sự giúp đỡ của các Mạnh Thường Quân, YouTuber trong thời gian qua. Anh coi đó như chiếc cần để câu cơm, quyết không phụ công mong mỏi của tất cả. Nhắc đến chuyện có sinh con tiếp hay không, chị Chi thành thật cho biết bản thân đã triệt sản trong quá trình sinh mổ bé út. Chị muốn tập trung làm kinh tế để nuôi nấng các con. Hiện tại, 6 đứa con của vợ chồng chị Chi, anh Công được đến trường học. Trong đó có 2 bé học nội trú ở cùng thầy cô giáo, thi thoảng mới về nhà vào cuối tuần. Còn 2 bé học bán trú, từ sáng sớm được đưa đến trường, chiều muộn sẽ đón về. Tôi tính rồi, chỉ có học hành mới đỡ vất vả, có tương lai rạng ngời hơn. Tôi cũng động viên các con học tập thật tốt để sau này có một công việc ổn định, dù là đi làm thuê cho người ta, chị Chi nói. Con trai đầu của chị Chi sinh năm 2004, sau đó cứ 2 năm lại thêm một bé chào đời. Từ năm 2016, vợ chồng chị đẻ dày hơn khi một năm một bé cho đến tận bây giờ. Chị từng tâm sự, tôi từng đặt vòng tránh thai nhưng không hợp nên chuyển qua dùng biện pháp khác. Sau đó, tôi cảm thấy cơ thể yếu dần nên đành để tự nhiên. Phần nữa tôi lại cuộc quyết người dễ có bầu nên cứ đẻ thôi.